Wow. Tốc độ rất là nhanh. Chào tất cả mọi người, hiện tại mình đang đứng ở ga Gia Lâm. Ngày hôm nay là chủ nhật, nhưng mà mình thấy ga tàu cũng khá là vắng. Trong phòng vé cũng không có ai. Vé Không, chưa kiểm tra đâu. Hỏi thôi. Khoảng độ 15 phút nữa tàu chạy, nhưng mà ở ga này cũng không quá đông người. Có lẽ là mọi người đều xuất phát từ ga Hà Nội. Cái tuyến Hải Phòng này tàu về thuận tiện mà, tàu đi cũng thuận mà tàu về cũng nhiều. Nhanh đi chứ nhỉ? Thuận tiện. Còn nó nói để mà nó nhiều cái nó xảy ra bất khả kháng ấy, như ví dụ bão lũ hoặc là về kỹ thuật này thì mình không thể nào mà khẳng định được. Vâng. Cái đấy thì không nói được cái gì, nhưng mà nếu mà nó cứ chạy vận hành bình thường không xảy ra cái gì là cứ 2 tiếng. Đây mọi người ơi, tàu đã đến. Đây là chuyến tàu mình sẽ đi ngày hôm nay. Tàu rất dài, Hà Nội 10 toa, hơn 10 toa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Độ hơn 10 toa tàu. Mình toa 1. Toa 1 ra kia. Ra chưa ạ? Vâng. Vì đây là lần đầu mình đi tàu nên là mình muốn trải nghiệm hết tất cả. Vì vậy chiều đi mình đã đặt vé khoang chuyển đổi từ giường nằm sang ghế ngồi. Còn chiều về thì mình đặt là khoang ghế ngồi điều hòa. Đây là khoang chuyển đổi từ giường nằm sang ghế ngồi. Thì đây là phía mình vừa xuống tàu xong. Giờ mình đi qua đường này. Theo như mình đã tìm hiểu thì ga Hải Phòng được người Pháp xây dựng và đưa vào sử dụng từ năm 1902. Như vậy là đã được hơn 120 năm rồi. Thì từ Hà Nội đến Hải Phòng sẽ có 4 ga chính với tổng chiều dài là khoảng 100 km đường sắt. Và đây cũng được coi là một trong những nhà ga xe lửa đẹp nhất mà người Pháp đã từng xây dựng ở Việt Nam.
mọi người, mình đã quay trở lại đây. Ngay phía sau lưng mình đây chính là cái Hải Phòng. Mình vừa có một chuyến đi từ Hà Nội đến Hải Phòng bằng xe lửa, hay còn gọi là tàu hỏa đó. Thì đây sẽ là điểm xuất phát đầu tiên của mình trong chuyến đi là khám phá Hải Phòng ngày hôm nay. Mọi người cùng theo chân mình để xấu gì chị tốt bụng như thế, dẫn bọn em đi ăn, vừa đến nơi đã dẫn bọn em đi ăn thế này thì là quá tốt rồi, em cảm ơn nhá. Vâng vâng. Cảm xúc. À vâng, ok, không như vậy ăn hết thì mọi người làm sao biết được bánh đa là có cái gì ạ? Là phải có bát nữa ra quay ạ. Có chả tôm có về. À vâng, ok ạ. Gạch cua xịn xò. À đây có gạch cua này. Thì trước tiên thì mình thấy là có 2 miếng chả lá lốt. À một tô bè ạ. Vâng. À, rất thơm ngon. Bước đến đầu tiên luôn là mọi người có thể cảm thấy rất rõ cái vị cua ở đây, rất rõ vị cua luôn, kiểu như là giống vị riêu cua của người ăn nhưng mà nó đậm đà hơn, không phải là độc cua đâu. Thì ở đây rất topping có rất nhiều loại nữa. Ở đây còn phần gạch cua nữa này, rất thơm. Mình sẽ thử một miếng bánh đa. Bánh đa rất dai, không bị bở, nhưng mà dai và giòn. Cho 4 trà đá nhá. Mình sẽ review cho mọi người. What the hell? Làm trực tiếp luôn, mọi người thể ăn trực tiếp luôn, không phải là chiên đi chiên lại như ở những chỗ khác. Những chỗ khác là người ta thường làm sẵn, người ta chiên lại, nhưng đây là chỉ chiên một lần thôi, nên chắc chắn là sẽ ngon hơn. Và đúng rồi. Đây là quán tiếp theo của mình dừng chân ở ngày hôm nay. Mình sẽ thưởng thức món nem cua bảy. Từ đây là 90 Thanh Ngà ở đường Trần Nhật Duật, chợ Cố Đạo. Bình thường một người ăn Ở đâu thế bà ăn ở đây người ta một người là ăn được 2 cái. Ui, một người ăn 2 cái luôn à? Còn các em ăn bao nhiêu thì gọi. Dạ, bởi vì em vừa ăn ở dưới kia ấy rồi, bánh đa cua rồi, vừa bát rồi. Vâng. Ok mọi người, thì mình mới đẩy trong này. Thì có một cô đang làm nem. Đó cô ạ. Đây là cô đang làm nem cua bẻ đây ạ. Nem cua bẻ này thì đây là tất cả nguyên liệu của món nem này đúng không ạ? Đây là có tôm nõn. Đây là tôm nõn này, đây là cua. Mà cua này là cả con cua luôn hay là chỉ lọc ra một phần nào con cua ạ? Cô phải bắt ra cho con. À vâng. Vâng thế ạ. Ở đây là có thịt, thịt với mộc nhĩ làm nương. À vâng. Rất nhiều gia vị, đây có thêm giá đỗ. Đây xong một cái nem này gói sẵn. Vâng. Một cái nem này to thật luôn ạ. À cô đấy là 55 là cô. À bà từ thời bà của cô ạ. Bà cụ bây giờ bà cụ 72 rồi. Cụ 72. Nhưng mà cụ có tham gia lại không hay là dạ. Truyền nghề lại cho con cháu để phát triển nghề đúng không ạ? Đời ba đời ạ, 50 năm 3 đời. Tính ra cũng từ thời chiến tranh đấy luôn đấy. Đấy, nhưng mà từ thời chiến tranh luôn. Trên 80 tuổi, 72 tuổi. Vâng. Thôi con cảm ơn cô nhá. Con chúc cửa hàng mình ngày hàng buôn may bán đắt, bán được nhiều hàng hơn, mở thêm cơ sở mới 1-2 năm nữa là mình có thêm nhiều cơ sở, không chỉ ở đây, có thể Hà Nội các thứ nữa để
con có thể là không chỉ thường phải đến đây mới thưởng thức được, mà có thể đến Hà Nội có thể thưởng thức trực tiếp luôn, thì sẽ rất là tốt, mong là thế ạ. Và con cảm ơn cô, chào cô ạ. Vâng. Thì đây là hai cái nem cua bể của mình đã được cắt ra làm 4 để cho dễ ăn. Nước chấm thì sẽ là nước chua ngọt, bên trong sẽ có cà rốt, dưa chuột, đu đủ xanh và thêm một chút giá đỗ nữa. Và đây còn có thêm một đĩa rau sống đầy đủ nữa, gồm có húng chó, lá mơ, rau xà lách và thêm một loại rau được gọi là lá sắn, ăn khá là lạ miệng. Mình sẽ ăn kèm với một chút bún. Nước chấm ở đây thì pha rất là vừa miệng, độ chua, độ ngọt vừa phải. Và nếu mà mọi người đến quán này thì đừng quên gọi thêm một đĩa thịt nướng. Thịt ở đây được tẩm ướp rất là vừa, mềm và ngọt. Mình nghĩ ở mặt bằng chung thì món nó cũng khá là ngon. Thực sự thì một cái nem ở đây rất là to và rất nhiều thịt cua. Thịt cua thì rất là tươi, không bị tanh, vẫn còn giữ được mùi vị của cua. Mọi người đến Hải Phòng thì nên ăn món này, rất là đáng để thử. Mình nghĩ với một giá tiền khoảng 60.000 cho một cái nem mà toàn thịt cua như thế này thì cũng khá là hợp lý. Đấy, mọi người thấy, mọi người ăn ở Hà Nội không bao giờ có được những cái món cua nem cua bể như này đâu. Mọi người phải đến tận Hải Phòng mới có thể ăn được món nem cua bể chính gốc ở đây. Và tiếp theo thì mình sẽ đi thưởng thức 4 món tráng miệng. Vì Hải Phòng cũng rất là nổi tiếng với các món chè, nên mình đã ghé qua một quán chè gần đó để thử. Quả thật thì ở đây có rất nhiều các loại chè, mà giá cả lại rất là rẻ. Để ăn hết được cái menu này thì mình nghĩ chắc phải ở Hải Phòng cả tháng mất. Mình có gọi một cốc chè xương sa hạt lựu. Đây là một cốc chè 15k full topping của mình, rất là to. Ăn xong thì vẫn chưa đến giờ check in phòng, nên nhóm mình đã quyết định đi một vòng quanh thành phố Hải Phòng. Hải Phòng thì trước kia có tên là Ninh Hải, từ thời Pháp đánh chiếm miền Bắc lần thứ nhất năm 1873 và là một phần của tỉnh Hải Dương. Đến năm 1888 thì mới có tên là Hải Phòng. Ngoài ra thì Hải Phòng còn được gọi với rất nhiều những cái tên như là thành phố đất cảng, thành phố hoa phượng đỏ, và dạo gần đây được nổi lên trong giới trẻ và được gọi là thành phố street food. Những công trình ở Hải Phòng vẫn mang đậm những nét thời Pháp thuộc, như là bưu điện trung tâm thành phố, nhà hát lớn Hải Phòng. Còn đây là cầu Hoàng Văn Thụ, một địa điểm check-in mới của giới trẻ khi đến thành phố Hải Phòng. Như lúc nãy mình đã nói, Hải Phòng còn có cái tên là thành phố hoa phượng đỏ. Thì như trên con đường mình đang đi đây thì cả hai bên đường đều được trồng hoa phượng, dài cả vài cây số. Ok mọi người, thì hiện tại đang là 4 giờ chiều. Sau khi nhận phòng và nghỉ ngơi thì mình đang trên đường ra bãi biển Đồ Sơn. Chiều nay thì nhóm mình sẽ đi tắm ở bãi biển. Thì Hải Phòng không chỉ là thành phố cảng công nghiệp mà còn có tiềm năng du lịch rất là lớn, như là bãi biển Đồ Sơn, đảo Cát Bà hay là đảo Bạch Long Vĩ cũng là một trong những địa điểm rất là thu hút khách du lịch. Ngoài ra thì mình còn biết thêm là Hải Phòng còn có một mạch suối khoáng nước nóng duy nhất ở đồng bằng sông Hồng nằm ở Tiên Lãng. Biển Đồ Sơn giờ đã quy hoạch khá là đẹp, nhìn rất là sạch sẽ. Xung quanh đây là có đầy đủ tất cả nhà hàng, xe điện, quán ăn, các kiểu. Quy hoạch rất là gọn gàng và sạch sẽ. Vâng, này là rồi sẽ xuống biển tắm một chút.
Toàn các gamer chỉ bị xuống bãi biển Đồ Sơn để tắm. Đang nuôi ốc. Trẻ em dưới 13 tuổi xuống tắm biển phải có cha mẹ hoặc người giám hộ tắm biển. Đây cũng là khá là mịn và trắng, không có nhiều rác lắm, được dọn dẹp khá là sạch sẽ. Để có biện pháp hỗ trợ giúp cho các cháu tắm thật an toàn. 5. Những người say bia nhiều. Ở ngoài miền Bắc thì phải ra những cái đảo ở xa xa đảo, xa xa đất liền thì mới có thể gặp những bãi biển mà nước nó trong và xanh. Rất là hiếm. Ở miền Bắc chủ yếu màu nước biển sẽ như thế này. Tất cả nhà mình tắm lên tay trái nào. Anh ơi, mình tắm lên tay trái này. Ok, mình sẽ cho mọi người xem một chút cái trò chơi rất hay thú vị này. Đây trò chơi dù lượn. Có hai bạn gái đang chuẩn bị bay. Đằng kia là sẽ có một chiếc cano sẽ kéo chiếc dù này để bay lên. Wow. Tốc độ rất là nhanh. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight. Chemicals collide. Hold tight. Dripping lights paint the skies. All because of you. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Ok mọi người, thì thời gian này cũng đang gần Trung thu rồi. Và mình có biết một hiệu bánh rất là nổi tiếng không chỉ Hải Phòng mà cả toàn miền Bắc. Đó chính là hiệu bánh Đông Phương. Và mình cũng đang xếp hàng để mua được một cặp bánh, nhưng mà đang rất đông. Chỗ bánh này thì không phải là để bán ở đây, mà là để xuất đi các tỉnh khác. Mình đã để ý quán bánh này từ ăn sáng rồi, nhưng mà hiện tại đang là 9 giờ tối mà quán vẫn đang rất đông. Ở đây thì rất là đa dạng các loại nhân bánh. Giá thành ở đây thì mình cũng thấy cao hơn so với những chỗ khác, nhưng mà cũng phù hợp với chất lượng và thương hiệu thôi. Bởi vì bánh Trung thu Đông Phương này cũng đã khẳng định thương hiệu của mình cũng hơn 60 năm rồi, nên cũng được rất nhiều người lựa chọn để làm quà biếu. Mọi người đến Hải Phòng thì buổi tối nhớ đi qua cầu Hoàng Văn Thụ nhé. Ban đêm thì cầu rất là đẹp. Nhưng mà phải đến trước 10 giờ, bởi vì đúng 10 giờ thì cầu sẽ tắt đèn. Và sau 10 giờ khi cầu đã tắt đèn thì mọi người không nên đứng ở trên cầu như thế này, bởi vì lúc cầu tắt đèn thì mọi người đã về hết rồi, và lúc đó thì mình mới dừng ở đây. Và khoảng độ 15 phút sau thì mấy anh cơ động đi qua, và chuyện gì đến thì cũng phải đến thôi. Đúng là đi đêm lắm có ngày gặp cơ động.
ăn ngay cái lỗi cấm đỗ xe trên cầu. Tối hôm trước mất tiền chưa đủ cay, thế là sáng hôm sau 4 đứa rủ nhau đi ăn luôn bún cá cay Hải Phòng. Lực cá bún cá thì hơi cay nhưng mà rất là ngon. Bát mình gọi thì là bún cá thu thập cẩm, rất là nhiều topping, gồm có 2 miếng cá thu, 2 miếng lòng nhồi, 2 miếng trứng cá, có cả mọc và rau rong mùng. Mọi người chú ý cái miếng lòng lon này, bên trong nhiều ớt thì phải, cũng khá là cay. Và đây là giá của một bát bún cá cay. Mình thấy quán này ăn cũng rất là ổn. Quán ngoài cơ sở chính ở Hải Phòng thì còn có ở Cao Bằng, Ninh Bình và ở Quảng Ninh nữa. Vì hôm nay là chạy xuyên cả buổi trưa đi chơi, nên ra ngoài làm luôn thêm một cốc chè dừa dầm Hải Phòng 25k, cũng là một món ăn đường phố khá hot của Hải Phòng. Mọi người để ý mấy cái thùng bên cạnh toàn là những cái thùng hàng để đóng ship đi các tỉnh khác. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be Đi bộ trên biển dài nhất Việt Nam, bởi vì độ khó của đường đi và cũng ít người biết đến đường để vào nơi này. Mình đã phải dùng đến flycam thì mới có thể tìm được đường vào đây. Nếu mà bạn nào muốn đi thì tẹo nữa mình sẽ hướng dẫn cách để mọi người có thể vào. Con đường này cũng khá là hẹp, chỉ vừa đủ 2 xe máy tránh nhau. Thực sự cái đường bờ đê mình đang đi này cũng phải dài đến 2 km. Vì vậy nếu mà ai có ý định đi bộ ra đây thì cũng sẽ mất rất nhiều thời gian. Còn nếu mà mọi người muốn đi xe máy thì tay lái phải cứng, và lên đi những loại xe nhỏ gọn thôi, bởi vì đi ra thì dễ nhưng mà đến lúc quay đầu xe thì rất là khó. Vì vậy mình khuyên là nếu mà các bạn nữ đi xe ra đây thì không lên. Đường đi tuy là khó khăn nhưng mà sẽ có một góc check-in khá là ấn tượng. Con đường ở đâu? Không, ôi ngập nước à? Ô không thấy. Ở đây. Đây. Kinh ấy. Đi được. Đi bộ không? Bác xe ở đây. Thế lúc nào Chiều tối xuống là chiều lên là ngập. Chiều tối là nó sẽ ngập nước, nó xìa hai bên sát mép luôn. Thì con đường này chính là đê chắn sóng Cát Hải, nằm giữa đảo Cát Hải và đảo Cát Bà, dài hơn 10 km. Chiều ngang là rộng 2,5 m, gồm 2 phần là đê chắn sóng và đê chắn cát, kéo dài từ đảo Cát Hải ra tận Biển Đông, giúp tàu thuyền qua lại dễ dàng hơn. Chỉ khi thủy triều xuống thì mới có thể thấy được con đường này. Ở trên mặt đê bán rất nhiều những con hà, nên mọi người chú ý phải là đi giày dép xuống, không là sẽ bị đứt chân. Còn phía trên kia là ngọn hải đăng, đứng trên đó chụp hình cũng rất là đẹp. Vì có rất ít người tìm đến được đây nên lúc mình ra cũng rất là vắng. Nếu mà mọi người đi vào buổi sáng thì khi thủy triều rút sẽ nhìn thấy cả con đường như thế này. Còn nếu mà đi vào buổi chiều tối thì lúc đó thủy triều sẽ lên và con đường sẽ bị ngập.
Và mình vừa mới check in xong. Giờ thì mình sẽ quay lại con đường chính để hướng dẫn cho mọi người cách đi vào đây. Biển nó đang cháy da cháy thịt. Ngồi bè đá là quái gì hay lộn hay gì? Thấy mặt to à? Mặt có vẻ không vui lắm. Nhìn mặt có vẻ hơi căng thẳng. Bảo vệ đây. Đâu? Sẵn đây rồi, ra rồi, không thôi rồi, không báo lại chú thì nói đi. Đây chính là lối vào của bọn mình. Nhìn thế này thì chắc chắn không ai có thể biết được. Thực ra thì ngày trước ở phía bên tay phải có một lối nhỏ để rẽ vào, nhưng mà giờ đã có chốt bảo vệ. Vì ở đây bây giờ đang là công trường xây dựng. Mọi người cứ check Google Maps là đê chắn sóng Cát Hải. Đi đến hết đường thì thôi, sau đó nhìn sang phía tay phải thì sẽ thấy cái lối này. Rất nhiều bạn tìm đến đây nhưng mà không biết đường để vào, nên đã quay đầu về. Mọi người cứ nhìn tòa nhà HICT này để làm mốc cho dễ tìm. Thì để có thể kịp chuyến tàu 3 giờ chiều về thì mình đã phải tiếp tục di chuyển đến địa điểm tiếp theo ngay sau đó. Đây chính là tuyến Tính Cốc Hải Phòng, một địa điểm rất hot được các bạn trẻ đang săn đón gần đây. Hôm mình đi thì đường cũng đã bị chặn mất nên chỉ có thể đứng ngoài bay flycam. Thì đợt mình đi do đợt này mưa nhiều nên màu nước là màu xanh lá như vậy chứ không phải màu xanh ngọc. Nếu mà mọi người muốn check in màu nước mà màu xanh ngọc ấy thì phải đi vào mùa lạnh, lúc đó mưa ít thì nước phải có màu xanh ngọc được. Nhưng mà cảnh vật ở đây nhìn từ trên cao vẫn rất là đẹp. Thực ra thì cái tuyến Tính Cốc này cũng là do con người tạo ra, bởi vì nơi đây chính là một mỏ khai thác đá. Lâu ngày tích tụ lại thì thành một cái hồ. Ok mọi người, thì đây cũng là địa điểm cuối cùng trong chuyến đi 2 ngày của mình tại Hải Phòng. Nếu mà mọi người thấy video này hay thì hãy bấm like và đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều chuyến đi hay và thú vị hơn của mình đấy nhé. Chào tạm biệt tất cả mọi người.